Nhà của anh ta nghèo rất mồng tơi, nhưng lại dự định phá nhà đi xây lại. Chỉ vì anh ta dắt lợn này đi tìm lợn rừng để lai giống. Đang lúc lai giống thì không may gặp phải một con gấu đen. Sau khi giết ngược lại con gấu đen đó, không ngờ lại đào được những quả trứng vàng trị giá hàng ngàn đồng. Sau khi đã có tiền, lúc này anh lại tìm đến nhà chị dâu Vương Khánh. Đại Ngưu, chú có chuyện gì sao? Ngay khoảnh khắc nhìn thấy Mạnh Đại Ngưu, cô ấy liền nhớ lại lúc trước khi anh vẫn còn là một kẻ ngốc. Cô thường lấy lý do tức ngực để bảo Mạnh Đại Ngưu xoa bóp cho mình. Chị dâu, đây là cá giết em vừa mới đánh được, chị cầm lấy nấu canh đi nhé. Đại Ngưu, chuyện trước kia là do chị không tốt. Chuyện gì vậy? Chẳng lẽ bây giờ đầu óc cậu ta đã bình thường lại rồi? Quên hết rồi sao? Chính là cái chuyện trước đây chị thường hay bị tức ngực ấy. Chị dâu thấy không khỏe ở đâu, Đại Ngưu sẽ xoa bóp chỗ đó cho chị. Trước đây thế nào thì sau này cũng vẫn vậy. Đại Ngưu, tuyệt đối đừng nói ra ngoài, nếu không chị sẽ chẳng còn mặt mũi nào mà sống ở cái làng này nữa. Mạnh Đại Ngưu thấy cô ấy như vậy, biết là không thể trêu cô ấy thêm nữa. Chị dâu, chị yên tâm đi, chuyện đã qua em sẽ không nói với bất kỳ ai một lời nào đâu. Cô ấy liên tục gật đầu, xoay người chạy ngay vào trong nhà. Sau bữa tối, Lý Quế Hương bê một chậu nước nóng đi tới. Đại Ngưu, chú vừa mới sang nhà chị dâu Vương Khánh bên cạnh đấy à? Chị dâu, em chỉ là mang mấy con cá sang đó thôi. Chú đừng có giả vờ nữa. Những lời hai người vừa nói trong sân, chị đều nghe thấy hết rồi. Thật ra chuyện của chú với chị dâu nhà họ Vương, và cả chuyện mấy người phụ nữ trong làng lợi dụng chú nữa, trong nhà ít nhiều gì cũng đều biết cả. Lúc đó nhà mình nghèo quá, nên chị và mẹ chỉ có thể coi như không thấy gì thôi. Chị dâu, mọi người, trời đất ơi! Mạnh Đại Ngưu, tôi không ngờ rằng những chuyện mà nguyên chủ trước đây cứ ngỡ là bí mật, thì ra người nhà lại biết rõ một một, không giấu gì chú. Trong mấy ngày chú nằm bất tỉnh nhân sự ở tập đầu tiên ấy, mẹ đã định đem tiểu muội đi gả đổi thân để làm đám cưới sung hỉ cho chú đấy. Người đàn ông phía bên kia là một kẻ què, còn người phụ nữ gả cho chú thì lớn hơn chú tận 10 tuổi. Nhưng người ta chê nhà mình nghèo, lại thấy em hôn mê bất tỉnh. Chuyện đó mới hỏng, chị dâu, vì em mà, nên tiểu muội cả đời này phải bị đem đi trao đổi như món hàng vậy sao? Mẹ và tiểu muội cũng là vì muốn cứu em. Hiện giờ em tỉnh rồi, bên kia đang nhờ người tới xem khi nào thì đổi thân. Đổi cái gì mà đổi? Còn muốn đổi thân sao? Muốn để em gái tôi đi hầu hạ một tên què à? Khốn thật. Bây giờ em đi đánh gãy nốt cái chân kia của tên què đó. Đại Ngưu, em đừng bốc đồng, em nghe chị dâu nói đã. Mạnh Đại Ngưu nắm lấy tay Lý Quế Hương. Chị dâu, chị yên tâm, nhà mình sẽ sớm khấm khá lên thôi. Sáng sớm hôm sau, Mạnh Đại Ngưu đã chở mình thức dậy. Anh và hảo thủ Chí đã hẹn nhau, hôm nay sẽ là một mẻ lớn. Đại Ngưu phụ trách quan sát và nổ súng, hảo thủ Chí phụ trách truy vết và cảnh giới. Chẳng bao lâu sau, họ đã săn được một con gà rừng và một con lợn rừng. Đi, đưa về trước đã. Sau khi xử lý xong chiến lợi phẩm tại nhà lão hảo, Đại Ngưu đẩy chiếc xe đầy ắp thịt rừng về nhà. Ôi, Đại Ngưu về rồi à? Còn nhận ra ta không? Ta là Ngũ Sẩm của cháu đây. Ngũ Sẩm, anh lịch sự chào một tiếng, sau đó chuẩn bị dỡ thịt xuống. Đại Ngưu ngốc, cháu săn được nhiều thế này, sao không đem biếu nhà ta một ít? Đừng dỡ nữa, đẩy thẳng cả xe này về nhà ta đi. Mụ đàn bà này đầu óc có vấn đề à? Lúc trước chê nguyên chủ là kẻ ngốc, giờ cái đức hạnh này của mụ còn ngốc hơn cả kẻ ngốc. Mạnh Đại Ngưu chẳng buồn đến xỉa đến mụ. Chị dâu, đun nước nóng vặt lông gà đi, tối nay chúng ta ăn gà hầm nấm. Mẹ vội vàng đi tới. Đại Ngưu à, Ngũ Sẩm giới thiệu đối tượng cho con này. Cô gái này chính là Hồ Văn Quyên ở làng bên. Hồ Văn Quyên thấy Mạnh Đại Ngưu vẫn đang dỡ thịt, hoàn toàn không coi mình ra gì, lập tức nổi trận lôi đình. Tôi bảo anh đừng dỡ nữa, đẩy vào nhà tôi mà anh còn bóc à? Xem ra cái đầu óc này của anh vẫn chưa thực sự khỏi hẳn, vẫn là một tên ngốc. Tên ngốc này, bảo anh đừng bóc nữa, anh có nghe thấy không hả? Mạnh Đại Ngưu cuối cùng cũng dừng tay lại. Hai người bị điên à? Mạnh Thị và Lý Quế Hương đều là những người thật thà, thấy vậy, mặt họ đều tái mét. Xin lỗi, cậu ấy, đầu óc vẫn chưa hoàn toàn bình phục. Chưa bình phục hẳn. Tôi thấy nhà họ Mạnh các người đúng là đáng đời bị tuyệt tự. Đúng thế, tên ngốc to xác này bị tuyệt tự. Hai chữ tuyệt tự đó khiến cơ thể Mạnh Thị run rẩy kịch liệt. Hừ, đừng nhìn tôi là một kẻ ngốc, ngay cả kẻ ngốc cũng không thèm cô, thì còn ai có thể thèm cô nữa? Hai người, một kẻ thì xấu xí, một kẻ thì què quặt, hai người cộng lại đều là cái loại chẳng ai thèm. Anh, Ngô Thẩm, bà giới thiệu cho tôi cái loại gì thế này? Sắc mặt Ngô Thẩm cũng không còn tươi tỉnh nổi. Mẹ Đại Ngưu à, người ta chịu đến xem mắt Đại Ngưu đã là nể mặt mọi người lắm rồi. Không cần, cút đi, mau cút đi. Phi, cả nhà đều là một lũ hèn nhát. Đồ chó này, mày mắng ai đó hả? Lúc này Mạnh Tiểu Huệ cũng từ trong nhà lao ra.
Nhà các người mới là lũ hèn nhát. Hừ, con danh lẳng lơ này cuối cùng cũng chịu ra rồi. Hôm nay để lão tử đây sờ thử mấy cái nào. Ái cha, em gái Tiểu Huệ, em đừng có giận. Vừa nói, đôi bàn tay tọc lưỡi trực tiếp hướng về phía ngực của Mạnh Tiểu Huệ định sờ vào chó má này. Tay định sờ đi đâu đấy? Cha, con gọi anh là cha rồi. Xin anh đừng đá vào cái chân lành lặn của tôi mà. Hồ Văn Quyên vội vàng lao lên giúp đỡ. Kết quả bị vài cái tát làm cho choáng váng. Hồ Văn Quyên biết nếu còn làm loạn tiếp, người chịu thiệt chỉ có thể là bản thân mình. Đại ngưu ngốc, anh cứ đợi đấy cho tôi. Chuyện này chưa xong đâu. Mọi người đi hết rồi, trong sân cuối cùng cũng yên tĩnh lại. Cái thằng nhóc này làm mẹ sợ chết khiếp. Anh hai, vừa rồi anh nên sẵn tay cởi luôn cúc áo của hắn ra, để cho hắn một phen xấu mặt. Không ngờ trông hắn thô kệch như vậy, mà chỗ đó cũng to gớm nhỉ. Cái gì to cơ? Nhỏ tuổi mà đã không học điều tốt rồi. Ha ha ha. Đỗ Đại Hải, ngươi đừng có chạy. Hôm nay nợ mới nợ cũ chúng ta tính một thể luôn. Ha ha, tên đại ngốc này lại đi bốc phân lợn kìa. Anh Ngưu, em sai rồi. Đàn ông đi săn, mỗi lần vào núi đều thu hoạch lớn, dẫn đến ngay cả gã anh họ lười biếng cũng lên núi. Thế nhưng mọi chuyện lại không đơn giản như tưởng tượng. Đại Ngưu, mau mở cửa đi, xác chắc người tới nơi rồi. Ai xác chắc cơ? Có chuyện gì? Anh họ Mạnh đại hồ của cháu với Đỗ Đại Hải chiều nay bảo vào núi đi săn, đến giờ vẫn chưa thấy về. Đại Ngưu à, cháu phải cứu lấy anh cháu với. Không đi, trời tối thế này, trong núi nguy hiểm lắm. Đi chẳng phải là nộp mạng sao? Đại Ngưu, đó là anh họ ruột của cháu mà. Anh họ ruột, lúc trước cháu bị người ta bắt nạt. Sao mọi người không nhớ anh ta là anh họ ruột của cháu? Lúc nhà cháu sắp chết đói, mọi người bưng bát thịt đi ngang qua cửa nhà cháu. Sao không nghĩ chúng ta là người thân? Hai câu nói này làm Mạnh Đức và Vương Thúy Phân cầm nín. Chú Đại Ngưu, cầu xin chú đấy, chỉ cần chú chịu đi, sau này cháu gả cho chú làm trâu làm ngựa cũng được. Mạnh Đại Ngưu đang định đẩy cô ta ra. Có dân làng bị kẹt trong núi, kích hoạt nhiệm vụ cứu hộ núi rừng. Hoàn thành nhiệm vụ, thưởng một con chim săn Hải Đông Thanh. Trời ơi, Hải Đông Thanh, đó là vua của loài đại bàng đấy. Sự cám dỗ này quá lớn. Đi, nhất định phải đi. Anh trầm ngâm hồi lâu mới chậm rãi mở lời. Muốn đi cũng được, nhưng không được tìm mù quáng. Phải nghe lời cháu, đi ngay bây giờ, gọi cả Tam Thúc, anh thủ trí. Với lại, gọi hết mấy lão thợ săn có kinh nghiệm trong làng dậy đi. Đem theo súng, nếu không thì ai đi nấy chết. Cứ làm theo lời Đại Ngưu nói. Bình thường thì coi người ta như kẻ ăn mày, giờ biết cầu người rồi à? Tôi nói cho các người biết, hôm nay nếu không phải Đại Ngưu nhân từ, thì con trai các người có chết trong rừng cũng đáng đời. Sau này mà để tôi biết được các người còn dám ăn hiếp nhà Đại Ngưu, thì lão đây sẽ là người đầu tiên lột da các người. Không lâu sau khi vào núi, Tam Thúc Hào đã phát hiện ra dấu vết bị dẫm đạp, là dấu chân sói. Không chỉ có một hai con, mà là cả một đàn sói. Ba người không còn do dự nữa, men theo dấu vết đuổi theo suốt chặng đường. Rất nhanh, họ đã ở một chỗ, trên sườn núi phát hiện một cái cây lớn, mà trên cây có hai bóng đen đang ôm chặt lấy thân cây. Chính là Mạnh Đại Hổ và Đỗ Đại Hải bị mất tích. Tam Thúc, Đại Ngưu, thì ra hai đứa nó vận may tốt, săn được một con lợn rừng lớn. Nhưng chưa kịp vui mừng, mùi máu đã dẫn dụ một đàn sói đói đến. Hai người sợ hãi bắn bừa mấy phát lên trời. Súng lúc này mới nhân lúc đàn sói bị kinh động mà trèo lên cây. Sói, toàn là sói, mắt con nào cũng xanh lè. Trời ơi, hủ chết tôi rồi. Ngay lúc này, nhiệm vụ hoàn thành, đang phát phần thưởng. Vừa dứt lời, trên đỉnh đầu đột nhiên chuyển đến tiếng gió. Cái quái gì vậy? Đừng nổ súng nhé. Hải Đông Thanh, ngoan nào. Mấy vị vương gia người Mãn ngày xưa, bối lạc mới chơi nổi thứ này. Thời buổi này sao vẫn còn thấy được thứ này nhỉ? Hào thủ chỉ cũng nhìn đến ngây người. Đại Ngưu, em, sao em lại thân với nó thế? Hồi còn ngốc em từng thấy nó, lúc đó đầu óc lù lẫn, gần nên chẳng biết sợ là gì. Có một lần còn đem hết thịt dự trữ ăn Tết của nhà lén mang ra cho nó ăn rồi. Câu này vừa thốt ra, mọi người ai nấy đều tin sái cổ. Cũng đúng, chỉ có kẻ ngốc mới dám lấy thịt ăn Tết đi cho chim ưng ăn. Sau này lên núi đi săn, chẳng phải là phối hợp cả trên không lẫn trên mặt đất sao? Nếu tính thêm cả Lý Huệ Phương ở dưới nước nữa, thì đúng là phối hợp thủy lục không quân luôn rồi. Đại Ngưu, đi thôi. Cười ngốc gì thế? Ồ, được rồi anh thủ trí. Đợi đến mùa xuân năm sau, anh sẽ nhờ bà Mai tìm cho chú một cô gái còn trinh nguyên, một người đàn ông có vợ bỏ theo trai như anh. Còn ai thèm để mắt tới nữa chứ? Bây giờ chú biết đi săn, biết kiếm tiền rồi, ai mà không thèm chứ? Vợ anh vội vàng bỏ trốn, còn chưa làm giấy ly hôn nữa. Không sao đâu, xe đến trước núi ắt có đường. Chuyện này cứ để em lo.
Chú có cách thật sao? Em không có, nhưng đội trưởng hẳn chắc chắn có. Mau về nhà nghỉ ngơi đi. Sáng mai lên núi sớm. Sáng sớm ngày hôm sau, Mạnh Đại Ngưu dùng mấy tấm ván gỗ cũ trong nhà làm một cái tổ đại bàng. Chẳng mấy chốc Đại Phi đã từ trên trời hạ xuống. Đại Phi, thấy chưa? Sau này đó sẽ là nhà của mày. Lát nữa ăn cơm xong chúng ta sẽ lên núi. Mạnh Đại Ngưu và hào thủ chí hội quân ở đầu làng đi thẳng đến sườn núi nơi đám người Mạnh Đại Hổ gặp nguy hiểm hôm qua. Anh nhìn xem, bầy sói này đi từ hướng này tới. Đi xem thử gần đây có con nào lớn không. Đại Phi nhận được chỉ lệnh, đập cánh một cái bay thẳng lên 9 tầng mây. Có hàng rồi, đằng sau bụi cây rậm rạp kia. Họ đã nhìn thấy mục tiêu là một gia đình lợn. Dừng, bắn con nào đây? Rớt 2 con nhỏ trước đi. Hai người nhanh chóng đạt được sự đồng thuận, đồng thời giơ súng lên. Hai người kiểm kê lại chiến lợi phẩm. Một con lợn được lớn nặng hơn 300 cân, cộng thêm 2 con lợn nhỏ nữa. Đại Ngưu, nhiều thịt thế này, hai anh em mình không mang về hết được đâu. Đôi mắt Mạnh Đại Ngưu đảo liên tục. Đã có chú ý rồi, anh tìm một chiếc lá khô, dùng ngón tay chấm vào máu lợn, viết 3 chữ lên đó, đi tìm Tam Thúc. Bảo ông ấy dẫn người đến giúp. Chẳng bao lâu sau, trong rừng truyền đến tiếng người. Nhưng người đến không phải Tam Thúc Hảo, mà là La Thịnh, chủ tiệm tạp hóa trong làng, cùng với chú Vương và chú Trần, 3 người họ. Tam Thúc hôm qua mệt rồi, đang nghỉ ngơi ở nhà. Bọn chúng nghe nói hai đứa lại làm được một vụ lớn, nên vội vàng chạy tới giúp một tay. Mẹ ơi trời đất ơi! Ba con, hai đứa bay bưng cả ổ lợn rừng về rồi đấy à? La Thịnh càng phấn khích, xoa tay liên tục, chốt luôn tại chỗ. Đại Ngưu, chỗ bao tử và lòng lợn này, với cả con lợn nhỏ này nữa, anh lấy hết. Cậu cứ ra giá đi. Anh Thịnh, anh cứ xem rồi trả bao nhiêu cũng được. 5 người đàn ông vác những tảng thịt lợn rừng nặng trịch, hớn hở đi về phía làng. Cùng lúc đó, tại đầu làng Ngọa Hổ, Mạnh Đại Hổ và Đỗ Đại Hải đang ba hoa về chiến tích anh hùng của mình. Bầy sói đó nói ít cũng phải 20-30 con. Mắt con nào con nấy đều phát ra ánh xanh lờ mờ. Tôi với anh Đại Hổ tựa lưng vào nhau, mỗi người một khẩu súng, đối đầu với lũ súc vật đó suốt cả đêm, đến nỗi chúng chẳng dám lại gần. Nhưng cha tôi nói mấy người sợ đến mức tè ra quần, leo lên cây ngồi khóc suốt đêm mà. Ha ha ha. Nhìn kìa, bọn Đại Ngưu về rồi. Trời đất, tụi nó khiêng cái gì thế kia? Chỉ thấy Mạnh Đại Ngưu và hào thủ chí cùng mấy người kia từ trên đường núi đi xuống. Mỗi người đều vác những tảng thịt lớn, ai nấy đều cười tê tét không khép được miệng. Là lợn rừng, con lợn rừng to quá. Mạnh Tiểu Huệ cũng chen ra từ trong đám đông. Anh lại săn được lợn rừng rồi à? Anh giỏi quá đi. Em muốn ăn gì nào? Thịt kho tàu à? Em muốn ăn. Món thịt kho tàu anh làm. Được, cho em ăn xong anh mang chỗ còn lại lên trần bán. Mua cho em mấy món đồ lạ. Cái gì thế kia? Ha ha, ngày mai em sẽ biết thôi.